Xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ review lại ngắn gọn chuyến đi Hòn Sơn ở Kiên Giang để mọi người cùng biết. Thì đầu tiên mình sẽ đi xe khách, hồi đó mình đi xe Phương Trang đến Kiên Giang, sau đó mình sẽ đi tàu Superdome ra đến cái bến phà này. Thì giá vé xe khoảng 170 vào lúc đó, còn vé tàu là khoảng 190. Nói chung là tiền đi và về thì mất khoảng 1 triệu. Thì vùng đảo Hòn Sơn này thực sự là còn rất hoang sơ. Khai thác du lịch ở đây không có nhiều đâu, chủ yếu là những cái hộ dân họ sống ở đây. Rồi người ta xây nên những cái homestay nhỏ nhỏ cho thuê. Giá cũng rẻ lắm, tầm một nhà cho thuê như vậy khoảng 200.000, tầm 2 đến 3 giường. Rồi cái hoạt động chính ở đây á, mình thấy thú vị nhất đó chính là mình leo đỉnh Ma Thiên Lãnh. Thì đỉnh núi này thì từ đỉnh núi mình nhìn xuống view biển thì nó rất là đẹp, cho nên là mọi người vừa có thể là leo núi cho khỏe mạnh nè, thứ hai là sau khi mà mình lên đến đỉnh núi thì mình sẽ có những cái bức ảnh rất là đẹp, cũng như là có những cái trải nghiệm rất là thú vị ở đây. Đỉnh Ma Thiên Lãnh này cao khoảng 450 m so với mực nước biển. Còn cái đường mà lên núi thì mình nghĩ là tầm khoảng 3-4 cây số á. Thì đây là đến mốc 800 m. Và khi mà để mà lên được đến đỉnh núi thì mình phải có người dẫn đường, là cái người dân ở đây mà anh hay dẫn du khách đi á, thì mình mới có thể đi được, nếu không mình sẽ bị lạc ha. Khi đi đến nửa đường thì có một cái quán nhỏ mình có thể dừng lại uống nước dừa. Và có những cái chú ở đây thì họ làm cái việc là vận chuyển đồ dưới chân núi lên. Thực sự rất là ngưỡng mộ những chú này, bởi vì mình chỉ leo có một lần như vậy thôi là đã thấy rất mệt. Tuy nhiên có một điểm cần lưu ý là mọi người nên đừng tránh đi vào mùa mưa. Cái đợt đó mình đi thì cũng không phải mùa mưa đâu, nhưng mà có điều có mưa nhỏ, thành ra là đường rất trơn và cây cối ướt như vậy á, thì cái việc leo nó không có an toàn, mà mình cũng không có được thoải mái khi mà mình leo núi nữa. Cho nên mọi người nhớ để ý về thời tiết. Sẽ có những cái điểm đặc biệt ở khu vực này để cho mọi người có thể chụp ảnh để lưu lại kỷ niệm nè. Rồi nước, khi mình đi qua đây thì có một cái dòng nước nhỏ như vậy rất là mát luôn. Mình có thể nghỉ ngơi một chút, rửa tay rửa chân và cảm thấy rất sảng khoái, và sau đó đi tiếp. Thì sau khi mình đi thì bắt đầu lên đến cái đoạn này nè, bắt đầu lên đến đây thì mọi người bắt đầu nhìn thấy biển rồi. Và chỗ này bắt đầu từ đây đi lên đến đỉnh là đoạn rất là khó khăn, bởi vì mình phải đi men qua một cái hang rất tối, trong đó sẽ có một cái thang, và mình phải bật đèn flash điện thoại hay bật đèn pin lên để mình đi qua đó. Và phải nhớ mọi người đi theo đoàn, theo nhóm để cho an toàn và hỗ trợ nhau. Và đây nè, đây là cái khe rất là nhỏ và tối, mình sẽ vượt qua cái phần này và leo đến một cái dốc nữa thì mình sẽ đến nơi. Và đây là mình đã đến được đỉnh núi rồi. Từ đây các bạn nhìn xuống thì cái view biển rất là đẹp, màu nước trong, và các bạn tha hồ có những cái tấm ảnh đẹp nhất khi du lịch Hòn Sơn ở đây. Tuy nhiên mọi người phải rất là cẩn thận, bởi vì trên này gió mạnh thì nó có thể nguy hiểm. Mình không nên đứng quá nhiều ở gần những cái mép đá, rất rất là nguy hiểm cho mình. Và tiếp theo, sau khi chụp ảnh xong và mọi người đi xuống núi thì có một quán nhỏ bên đường bán nước mía và bán mì tôm. Thực sự là lúc đó sẽ rất là đói sau khi mà mình leo núi như vậy, cho nên nó cực kỳ ngon luôn mọi người ạ.
Và sau khi đã xuống đến nơi rồi thì mình sẽ đi mua một số hải sản, tại vì nó sẽ có cái chợ nhỏ xíu cũng giống như chợ nếu mà người ta bán. Rồi mình có thể nhờ mấy cái cô chú chủ nhà ở đây họ chế biến tẩm ướp và chuẩn bị cái đồ nướng giùm mình. Rồi mình sẽ có một cái buổi ăn hải sản cực kỳ phủ phê luôn. Còn đây cũng là một bãi biển hoang sơ khác, nó cực kỳ đẹp luôn mọi người. Không có hàng quán gì kinh doanh mấy mà cũng không có ai cả. Như mọi người thấy trong ảnh đó thì có nhiều cái view chụp hình rất là đẹp. Và đa phần ở đây thì có nhiều đá cho nên là cũng có chỗ tắm cho mình, nhưng mà mọi người cũng cẩn thận về có đá ở dưới. Nói chung đến đây thì mọi người sẽ tha hồ có những cái bức ảnh đối với những cái khung cảnh thiên nhiên hoang sơ cực kỳ đẹp. Và cũng khi đến đây thì mình thấy có một điều là người dân á, khi sống trên đảo thì họ rất là chân chất, thật thà và vô cùng an toàn. Mình thấy chú đâu để xe ở đó, để chìa khóa ở đó luôn, xong rồi đi đâu, rồi một lát sau mới quay lại. Tại vì có lẽ là do mọi người đều ở trên đảo và đã quen biết nhau rồi, cho nên mình cảm thấy cũng khá là thú vị. Và cũng bởi vì là mình đi vào ngày mưa cho nên có một số hoạt động mà mình không có được tham gia đó. Đầu tiên là hoạt động bắt nhum đó mọi người. Bắt nhum, cái con nhum này nè, thì sau mình bắt về là mình sẽ chế biến cùng với cái hải sản mà mình ăn luôn, rất là thú vị. Thứ hai là hoạt động câu mực. Và cuối cùng là lặn ngắm san hô. Thì bởi vì đảo Hòn Sơn còn rất là hoang sơ cho nên là sẽ có nhiều loại san hô đẹp. Và mọi người xem lại clip nhé. Và mình hy vọng rằng mọi người sẽ có một cái chuyến đi thật là thú vị đến với Hòn Sơn. Cảm ơn mọi người đã theo dõi clip của mình.